chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái em đậu Hà Lan như thế này, rất là dễ thương và phù hợp với các bạn mới bắt đầu móc ha. Nó là những mũi móc đơn rất là đơn giản thôi à. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái móc khóa đậu Hà Lan này nha. Nếu mà các bạn yêu thích thì các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng móc cái em đậu Hà Lan này nha. Các bạn sẽ sử dụng len sợi tự do nha, và mình sẽ móc là màu xanh và kim móc là 2.0 mm. Chuẩn bị thêm cho mình bông gòn, kéo cắt len với lại kim khâu len nha. Bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn. Chúng ta sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Và bây giờ chúng ta sẽ kéo cho nó khít lại và trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, kết thúc hàng móc thứ nhất. Kéo cho nó chặt lại và chúng ta móc hàng móc thứ hai. Móc lên một mũi móc xích. Bây giờ các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chân móc thứ hai cũng tương tự và làm hết tất cả những chân móc còn lại, mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Và chúng ta sẽ có là 12 mũi móc đơn cho hàng móc thứ hai này. Bây giờ các bạn sẽ kết hàng móc thứ ba, hàng móc thứ 4 và hàng móc thứ 5 thì chúng ta sẽ móc vào mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Các bạn móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai tương tự và làm lần lượt đến cuối hàng. Và chúng ta sẽ kết thúc hàng móc thứ ba, hàng móc thứ tư và hàng móc thứ 5. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn ha. Cứ mỗi hàng thì các bạn sẽ móc 12 mũi móc đơn là được. Mình đã móc đến cuối hàng móc thứ 5 rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ nhồi cái phần bông gòn vô ha. Và các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 6, hàng móc cuối cùng. Bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của cái chân móc đầu tiên, đồng thời đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ hai, và các bạn sẽ kéo len qua hai cái chân móc đó luôn ha. Và chúng ta có hai vòng len thịt kim như thế này, các bạn sẽ kéo qua hết luôn. Vậy là chúng ta đã giảm được một mũi ở đây nè. Rồi chân móc thứ ba, nửa chân thứ ba, nửa chân thứ tư, rồi chúng ta sẽ kéo cái len này qua, còn hai vòng len nè, các bạn sẽ kéo qua hết luôn. Rồi làm lần lượt như thế đến cuối hàng luôn. Và chúng ta sẽ có 6 mũi giảm như thế này ha. Khi các bạn giảm đến cuối hàng thì chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Sau đó là các bạn sẽ cắt ra một cái đoạn len nha. Rồi chúng ta sẽ nhồi cái phần len để cho cái này nó tròn hơn ha các bạn. Mình đã nhồi xong rồi nè các bạn. Bây giờ thì chúng ta sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân đầu tiên, nửa cái nhánh bên trong của chân thứ hai, chân thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu. Rồi các bạn kéo rút nó lại. Rồi chúng ta sẽ giấu cái phần len này đi. Cắt len. Rồi như vậy là chúng ta đã có được một cái form hạt đậu Hà Lan như thế này ha. Các bạn sẽ làm tổng cộng là 3 cái, và các bạn có thể là sử dụng hạt nút 4mm để mà chúng ta sẽ dán vô đây nè, để cho nó dễ cưng hơn ha. Rồi lấy cái len màu đen á, các bạn lấy 1 đến 2 cọng thì các bạn sẽ làm cái khuôn miệng ha. Các bạn có thể là làm cái khuôn miệng cười hoặc là cái khuôn miệng nó ngang như thế này thôi. Rồi chúng ta có phấn má hồng thì các bạn sẽ đánh lên nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm cho mình 3 cái hạt này. Các bạn sẽ lấy cái len này ra và chúng ta sẽ tạo cái phần vỏ của hạt đậu. Chừa cho mình một cái đoạn len dài dài nha. Một lát nữa chúng ta sẽ khâu gáp nó lại. Rồi
chúng ta sẽ tạo một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên 18 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Các bạn sẽ móc lên thêm một mũi móc xích nữa. Đâm kim vào cái chân móc xích thứ 18. Các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Những cái chân móc còn lại, mỗi chân là một mũi móc đơn đến cuối hàng luôn. Các bạn sẽ có là 18 mũi móc đơn cho hàng móc thứ nhất. Mình đã móc xong 18 mũi móc đơn cho hàng móc đầu tiên rồi nè các bạn. Bây giờ từ hàng móc thứ hai đến hàng móc thứ 12 các bạn cũng sẽ móc giống y hệt như hàng móc đầu tiên này ha. Móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại, móc vào cái chân móc đầu tiên này một mũi móc đơn, chân thứ hai một mũi móc đơn, chân thứ ba tương tự, và các bạn sẽ móc hết cái hàng móc thứ hai này lên hàng thứ ba, thứ tư, thứ năm và lên đến hàng thứ 12 luôn. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn để hướng dẫn cho các bạn tiếp tục nha. Khi các bạn móc xong hàng móc thứ 12 á, thì chúng ta sẽ có được một cái form như thế này. Và bây giờ chúng ta sẽ ốp nó lại ha. Các bạn cứ thích bề nào thì các bạn sẽ làm bề đó nha. Rồi chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, trượt mũi qua đó như thế này ha, để chúng ta kết nối nè các bạn. Móc lên một mũi móc xích, rồi đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, móc một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo nè các bạn, đâm kim như thế này ha, đồng thời đâm kim qua cái chân đối diện luôn. Các bạn sẽ móc một mũi móc đơn, rồi từ bên đây đâm kim song song với nó luôn nè đó. Các bạn móc một mũi móc đơn nữa là 3 rồi đó. 4, 5, mũi cuối cùng nè, 6. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích ha, và chúng ta sẽ cắt len. Rồi bên đây thì chúng ta cũng sẽ làm tương tự, hồi nãy chúng ta đã chừa ra một cái đoạn rồi nè các bạn. Rồi các bạn sẽ kéo cái phần len này qua ha. Móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại. Rồi, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này. Chân móc song song với nó luôn ha. Đó. Các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Tiếp theo 2, 3, 4, 5, mũi cuối cùng 6. Và các bạn móc lên một mũi móc xích đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy kim đánh dấu, lấy kim khâu len ra, nhưng mà chúng ta sẽ giấu cái phần này đi. Rồi bây giờ các bạn sẽ giấu cái cọng bên kia luôn nha. Chúng ta sẽ giấu vô trong cái mũi móc nè. Bên kia thì các bạn cũng sẽ làm tương tự. Và bây giờ các bạn sẽ có một cái form như thế này ha. Cái vỏ đậu nó rất là đơn giản luôn đúng không các bạn? Bây giờ chúng ta sẽ đặt những cái hạt đậu này vô. Các bạn có thể là làm 3 cái này trang trí luôn, còn đây là mình sẽ trang trí một cái ha. Đó. Đặt nó vô như thế này. Rồi cực kỳ cute luôn đúng không các bạn? Bây giờ các bạn sẽ nếu mà các bạn làm móc khóa thì chúng ta sẽ dán cái phần này vô cố định luôn ha, để tránh tình trạng là nó sẽ rớt á. Rồi các bạn sẽ lấy cái khoen này vô chỗ nào mà các bạn thích cũng được nữa. Rồi cái chúng ta sẽ bóp cái này lại ha, để cho nó sẽ cứng cáp luôn.
Như vậy là chúng ta đã có được một cái móc khóa đậu Hà Lan cực kỳ dễ thương và dễ móc, đúng không các bạn? Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái móc khóa này ha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.